Chào các sếp, Nhi Đồng Thối Tai đã quay trở lại. Rapper dạo này bị cho là hát hơi nhiều, flex cũng hơi nhiều và ít ăn chicken nên là giọng thều thào quá. Nên là hôm nay Nhi Đồng Thối Tai sẽ giới thiệu cho các sếp một siêu nhóm nhạc huyền thoại chuyên làm hip hop real, là idol của rất nhiều rapper hàng đầu thế giới. Đa số các siêu idol K-pop đều là fanboy của các chú này. Với đó là Epic High, nhóm nhạc hip hop có hành trình nổi trội nhất nhì trong giới hip hop toàn cầu. Trong suốt 22 năm hoạt động không ngừng nghỉ với vỏn vẹn 3 thành viên cùng rất nhiều dự án kết hợp nhuần nhuyễn giữa yếu tố hip hop cùng nhiều thể loại âm nhạc khác nhau, Epic High đã để lại cho thế giới một gia tài âm nhạc đồ sộ khiến ai cũng phải trầm trồ. Vậy thì hành trình của ba ông chú này xuất phát thế nào? Âm nhạc của họ có gì hay và tại sao dấu ấn của họ trên thị trường âm nhạc quốc tế lại lớn đến vậy? Và trên hết, lý do rất nhiều rapper nổi tiếng ngưỡng mộ Epic High là gì? Hãy cùng Nhi Đồng Thối Tai tìm hiểu ngay sau đây. Hey yo, back to soul. Epic High 타블로입니다. 저 미스라고요. DJ 투컷입니다. Epic High thành lập vào năm 2001, nhưng mà phải mất 2 năm thì các chú mới bớt hướng nội để quyết tâm ra mắt một album tên là Map of the Human Soul. Tuy album không được thành công về mặt doanh số vì cái thể loại nhạc hip hop này quá raw, quá đường phố của Epic High khi đó vẫn bị coi là quá xa lạ trong mắt khán giả Hàn. Nhưng mà bù lại thì rất nhiều khán giả trẻ đã cảm thấy hứng thú và đồng cảm với những gì được tâm sự trong album này. Ví dụ như bài Lesson 1 đến thời điểm hiện tại đã được coi là một trong những bản tuyên ngôn của cả một thế hệ trẻ ở Hàn. Chính bởi vậy nên là tuy album không bán được mấy nhưng mà cái tên của ba thành viên của Epic High thì ai cũng biết. Tablo, DJ Tukas, Mitrojin. Epic High là tổ hợp bao gồm 3 chú gồm chú Tablo, tuy đi làm rapper nhưng mà học vẫn giỏi. Cụ thể là có bằng văn học Anh và bằng thạc sĩ văn học sáng tạo do Đại học Stanford, nhưng cũng chỉ là đại học top 3 thế giới cấp thôi. Chú có sở thích là sáng tác rap, chơi piano, violin và viết sách cho nó khuây khỏa sau những giờ trông con căng thẳng. Chính nhờ những tài năng ở mức cơ bản như vậy cũng không có gì để flex, nên là ngoài việc nhiều rapper nổi tiếng thế giới tự hào là mình từng nghe nhạc của Tablo để lớn lên và phát triển sự nghiệp của bản thân. Tiếp đó thì đến chú Mitrojin, người trước khi làm rapper thì cũng là một nhà thơ nổi tiếng với vẻ ngoài khó gần, ít nói, thích ngắm trời ngắm đất nhưng mà lại sở hữu những câu từ rất là sâu sắc và thú vị. Với các high school con trên toàn thế giới thì ông chú này đúng kiểu là đáng yêu nhất hội. Nhiều khán giả lâu năm còn đùa là chú Mitra giống như kiểu là Superman phiên bản Hàn Quốc, vì khi mà không có râu và lúc có râu thì ông chú nhìn như hai người khác nhau. Mảnh ghép cuối cùng là DJ Tukas. Đây là producer chính và là xương sống của cả nhóm, người luôn biết cách trung hòa màu nhạc có phần gai góc, trải đời và nhiều trước của hai thành viên còn lại với thị trường. Beat của DJ Tukas đã có thời điểm được săn đón ở khắp nơi tại Hàn vì độ chiến, độ underground và đậm bản sắc Hàn này. Với nhiều rapper trẻ thì được rap trên beat của chú Tukas là vinh dự cũng như là cột mốc chứng minh là họ đã thành công. Hồi 2021 thì Tablo với Tukas từng có màn diss nhau tại vì Tukas chê Tablo mainstream quá, còn Tablo thì bảo Tukas là làm nhạc cho các cụ nghề mà old school mãi. May đợt đấy là Mitrojin làm giám khảo cao tay, không ngờ lại thấy hai ông chú lên livestream tố nhau giả chết bắt quạ. Trong suốt 20 năm hoạt động với nhau thì bộ ba vàng Tablo, Mitrojin và DJ Tukas chưa bao giờ thất bại trong việc tạo ra những album với thông điệp yêu cầu người nghe không chỉ suy nghĩ về bản thân và các mối quan hệ của mình mà còn phải quan tâm đến thế giới xung quanh như là chính trị, xã hội, thú vui, cuồng thần tượng của giới trẻ Hàn. Thậm chí là cả những chủ đề khó như là triết học cũng được mang vào âm nhạc. Dear TV, desensitize me, give me more genocide, please. Run away from the world, but then you run away from yourself and you don't know. Từ lâu, âm nhạc của Epic High thường được ví von là thứ âm nhạc kết hợp nhuần nhuyễn giữa sáng tạo và phức tạp. Chính bởi thế nên nhiều chuyên gia khẳng định nó có sự lôi cuốn của những bộ tiểu thuyết hoặc áng thơ ca đầy trải nghiệm. Nhiều khán giả còn ví von việc nghe nhạc Epic High lần đầu thì không khác gì nhìn thấy rồng hoặc ngực của mẹ rồng trong phim Game of Thrones là mấy. Mỗi album của Epic High là một màu sắc khác, có lúc rất trừu tượng, chứa đầy ẩn ý, nhưng mà có lúc lại rất lập dị, lại đầy chất thi ca. Ví dụ nổi bật có thể kể đến là album Remapping the Human Soul, gồm 27 bài hát được chia thành hai phần, The Brain và The Heart. Phần 1 trí óc là thể loại hip hop đường phố cùng những nhịp boom bap dồn dập và ngôn từ mạnh bạo đề cập tới những vấn đề khó nhằn trong xã hội Hàn Quốc như tội phạm, tranh chấp chính trị và tôn giáo. Nhiều fan K-pop ở thời kỳ này từng khẳng định là phần nhạc tưởng chừng khó nghe trong Remapping the Human Soul đã giúp họ mở mang về tư duy và phát triển hơn về tư tưởng. Trong khi đó, phần 2, Con tim mang ca từ xoáy sâu vào cảm xúc cùng hệ thống âm thanh phá cách hơn, mới hơn là một trải nghiệm nghe hoàn toàn khác.
속에서라도 만질 수가 없어도 그저 헛된 꿈이라도. Các ca khúc như là Fan hay là Love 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 đã khiến Epic High trở thành ngôi sao sáng của xứ sở Kim Chi, khi mà ở đây cả Tablo lẫn Mitragin đều không ngại cho khán giả thấy mặt yếu đuối cùng những tổn thương trong cảm xúc cá nhân của mình. Chính bởi sự đa dạng trong âm nhạc như vậy nên là album này sở hữu lượt tiêu thụ tăng chóng mặt kể từ khi mới ra mắt. Tiếp đó thì với hai album lần lượt là Peace Part 1 cùng với album solo của Tablo mang tên Fever's End, khán giả đại chúng đã ngay lập tức được mời thay đổi khẩu vị, khi mà ngoài những con beat hip hop truyền thống thì Epic High còn cùng nhau tạo ra thứ hip hop kết hợp với EDM, nhạc cổ điển hoặc chỉ đơn giản là tiếng mưa trong bản hit Umbrella năm nào. 기억의 무게에 고개 숙여보니 벌어진 듯 부러진 내 신발끈 허나 곁엔 오직 비와 바람 잠시라도 우산을 들어줄 사람 and I cry. Từng đó thì chúng ta có thể thấy được là những thông điệp có phần khó nhằn đến gần hơn với những tâm hồn của nhiều khán giả. Peace Volume 1 vì thế đã trở thành bước chạy đà hoàn hảo cho một Fever's End nhiều đau đớn và ưu phiền hơn. Trong trải nghiệm mang đầy màu sắc cá nhân này thì Tablo đã hào phóng cho khán giả thấy sự trau chuốt cùng những câu từ hoàn hảo nhất, rồi kết hợp chúng với giai điệu được nhiều chuyên gia nhận định là được đúc kết, xây dựng và chắt lọc trong những phút giây tồi tệ nhất mà một cá nhân có thể trải qua. Ấn tượng nhất trong album này là ca khúc Home. Khác với hình ảnh một ngôi nhà ấm áp thì xuyên suốt toàn bộ ca khúc Home là một phép ẩn dụ về nỗi đau, về sự mất mát. Giống như một ngôi nhà, ai cũng có một lần phải trốn tránh thực tế và nấp mình trong một góc của nỗi buồn mà khóc lóc. 사람이 온다는 것은 참을수록 길게 내뱉게만 되는 그저 그런 숨 같은 일. Let me breathe. 잠시 행복 속으로 외출해도 반드시 귀가할 맘인 걸 이제 알기에. Với người viết kịch bản này thì có một thời gian dài, bài 8 giờ 45 Heaven của Drunken Tiger và Home của Tablo là những bản nhạc mà giúp anh ấy vượt qua những giờ phút khó khăn nhất trong cuộc đời. Khuyến khích các bạn nên nghe thử. Sau khi ra hai album được coi là để đời kể trên thì các chú đã quyết định đi nghĩa vụ quân sự, khiến fan hâm mộ chỉ biết ngóng chờ mất 3 năm. Để rồi các chú comeback trong hình hài cực kỳ mới lạ với việc ký kết với YG Entertainment và chính thức về chung một nhà với anh Di Rồng, Terang cùng với chị Cẩm Ly và mọi người trong nhóm 21 vào năm 2011. Cùng với đó thì Isco, single comeback kết hợp với Lee 2 đã ghi được nhiều thành tích đáng nể ở iChart ngay sau khi nó ra mắt. Suốt 7 năm hoạt động dưới trướng YG thì nhóm đã thành công rực rỡ và trở thành một trong những biểu tượng hip hop hàng đầu Hàn Quốc. Mỗi bài nhạc nếu đã là hits mà còn được làm với Epic High thì chỉ có thể trở thành siêu hit. Ví dụ như bài Mắt Mũi Môi của anh Cường 7 xứ Hàn vốn đã hit rồi, nhưng mà sau khi xuất bản version có thêm verse rap của Tablo thì nó phải gọi là bùng nổ mọi bảng xếp hạng, mọi màn biểu diễn luôn. Có ý kiến lúc đó cho rằng là nhờ phiên bản rap quá nổi bật này của Eyes No Sleep mà anh Tê Giang đúng là việc nhẹ lưng cao cởi trần xuất hiện trên sân khấu hát dăm 3 câu là nhận về giải thưởng để đời. Sau đợt đấy thì các chú cũng đang đổ hoạt động tích cực ở nhiều mảng hơn là âm nhạc. Ví dụ như Tablo thì bắt đầu tham gia Show Me The Money từ mùa 3, Mitragin và DJ Tukas cũng bận rộn với nhiều dự án cá nhân riêng. Cụ thể là Mitragin thì là sống Loki, làm thơ tán tỉnh nữ minh tinh Kwon Da Hyun để còn kịp KPI là đám cưới năm 2015. Còn DJ Tukas thì nhìn tầm ngầm lại giống nội tâm thế tôi. Thế nhưng mà thực chất là khoảng thời gian không làm nhạc cùng Epic High thì là lúc ông chú lên kế hoạch để cạnh tranh với G-Dragon hoặc là V của BTS. Vì trong bài phỏng vấn gần đây thì ông chú vẫn khẳng định là có thâm thù đại hạn với hai gương mặt kể trên. Đến lúc nhìn thấy những dòng tweet như kiểu là từ hôm nay tôi ghét V thì người ta mới biết là hình tượng DJ Tukas nghiêm túc hóa ra chỉ là bình phong của danh hài số 1 Hàn Quốc. Tiện nhắc đến số 1 thì không thể nào bỏ qua được con show được tính là số 1 của tháng 9 này. Cụ thể là Hyfest 2023, một lễ hội âm nhạc và nghệ thuật quốc tế đa trải nghiệm đầu tiên tại Việt Nam được tổ chức bởi The Bros Entertainment. Hyfest 2023 sẽ tiếp tục mang thanh xuân của thế hệ 8X, 9X quay trở lại và vẽ nên những mảng màu thanh xuân đẹp đẽ nhất cho giới trẻ Việt thông qua âm nhạc. Với chủ đề là thanh xuân hội tụ cùng bộ sậu lên đến gần 40 nghệ sĩ từ trong đến ngoài nước với dàn âm thanh rõ từng chi tiết, hứa hẹn sẽ khiến trải nghiệm của bạn mới chưa từng thấy. Cầm chiếc vé của Hyfest trên tay ở thời điểm hiện tại có thể coi là một lỗ hổng tài chính mà chưa bên nào có thể phát hiện ra, vì bạn vừa được nghe MCK rap mỏi có mồm, vừa được nghe Hoàng Dũng cùng Trung Quân thi nhau gọi mưa gây buồn. Nói chung là siêu trải nghiệm mà giá vé chỉ có 9 lốp. Đặc biệt nếu liên hệ ban tổ chức Hyfest với cú pháp nhi đồng thối tay con thì bạn sẽ không được giảm giá, nhưng mà chúng tôi được oai. Hay là ban tổ chức giảm giá tí đấy. Link mua vé ở dưới phần mô tả và bình luận. Anyway thì mối tình của Epic High với YG Entertainment cũng được coi là một thành công mỹ mãn khi chỉ với 6 năm ngắn ngủi, bộ ba này đã sở hữu cho mình những bản hit vươn tầm thế giới như là Born Hater, I No Sleep, Home Is Far Away hay là Happy Ending. Cùng với đó là hai album lần lượt là Shoebox và We've Done Something Wonderful.
cũng được khán giả và nhiều chuyên gia trên thế giới đánh giá rất cao. Minh chứng cho điều này là việc Epic High trở thành nghệ sĩ Hàn Quốc đầu tiên được biểu diễn tại lễ hội âm nhạc thế giới Coachella vào năm 2016. Lần đầu xuất hiện ở Mỹ này của Epic High, cùng lần Mỹ tiến thành công vang dội của Psy tại thời điểm 2016 được coi là những cột mốc lớn giúp tham vọng đưa K-pop vươn ra thế giới ngày một khả quan hơn và tạo bàn đạp cho những BTS hay là Blackpink sau này thành công hơn trên thế giới. Sau 6 năm cùng nhiều thành công vang dội, đến năm 2018 thì Epic High đã tuyên bố rời YG Entertainment và không quên công bố là vào cuối tháng 9 năm 2023 họ sẽ đến Việt Nam để biểu diễn live lần đầu tiên. Sân khấu nào thì tôi chưa biết, nhưng mà thấy bảo là live cũng đỉnh lắm. Từ ngày rời YG thì màu nhạc của Epic High cũng có nhiều thay đổi, đặc biệt là ở việc các chú như đang muốn tạo ra vũ trụ Marvel của riêng mình khi mà liên tục kết hợp với nhiều nghệ sĩ lớn của Hàn Quốc để tạo ra những trải nghiệm album vô tiền khoáng hậu. Ví dụ nổi bật nhất là hai dự án Epic High is Here 1 và 2 với line-up toàn những nghệ sĩ cộng cán của làng nhạc K-pop như là CL, Zico, Wu, Changmo hay là 6K, Cody và Lee Hi. Những dự án này vừa có tầm ảnh hưởng lớn, vừa mang đến cho khán giả đại chúng những màu sắc mà Epic High chưa từng thể hiện. Ví dụ như chất nhạc hip hop kết hợp với những giai điệu trong Rosario, đến giờ thì vẫn khiến nhiều Epic High con bất ngờ. Riêng cái quả khẳng định là tôi là huyền thoại và tên tôi không bao giờ tan biến của chị CL trong phần hook cũng đã khác hẳn với màu nhạc có phần khiêm tốn của các chú trước đây. Đoạn này thì các rapper trẻ nên là lấy giấy bút ra ghi lại, có flex thì flex rằng mình đã làm huyền thoại của một thế hệ rap, nghe căng hơn là khoe tiền, khoe bận hơn nhiều. Ngoài những màu nhạc khác biệt toàn diện như vậy thì Epic High vẫn để lại những dòng tâm sự gửi lại chính mình của năm xưa. Chẳng hạn như bài Rain Song thì không khác gì một tấm thư ngỏ cảm ơn đến Umbrella vì những cơn mưa buồn của ngày trẻ đã giúp chú trưởng thành và có một cuộc đời đẹp đẽ, để ngay cả lúc mà đoạn kết chỉ còn cách vài trang và đứng giữa cơn mưa lạnh thì họ vẫn cảm thấy là mình từng yêu hết mình và cuộc đời họ đến lúc này vẫn rất ổn. 사람들이 잠 못 드는 이유를 보면 그 사람이 가장 소중하게 여기는 게 뭔지 그리고 가장 두려워하는 게 뭔지를 전부 알 수 있는 것 같아요. Và giữa những trải nghiệm mới cùng những dòng hồi tưởng như cũ kỹ ấy thì Epic High vẫn khéo léo gắn vào đó những đoạn nốt nhỏ lấn lướt từ những cái tên như là Sleepless In với một khoảng trống để khán giả tự ghi nơi mình ở và hòa vào những giai điệu có phần hoang hoải, để rồi tự mình trung hòa nỗi buồn của bản thân vào Love Drunk, rồi nhảy điệu va nhẹ nhàng giữa đêm với nỗi buồn của mình trong Eternal Sunshine. Cả album này thì concept khá là thú vị. Giờ nỗi buồn không còn là nhà như 12 năm trước mà là một người bạn, kiểu một tối mệt mỏi về nhà, thay vì cảm thấy bản thân đang mắc kẹt trong mà giam mang tên u sầu thì bạn sẽ thấy nỗi buồn đang nấu mì đen trong bếp rồi rủ mình ăn cùng, và cả hai tâm sự với nhau hết qua No Different rồi đến Mai Lại Mưa Đấy và kết thúc bằng lời hát ru cho loài mèo, và thế là nỗi buồn cùng mình ngủ ngon lành sau một ngày dài. Nhờ chủ đề là chơi với nỗi buồn theo hướng nhẹ nhàng cùng chất nhạc dễ nghe nên là album Sleepless In của Epic High cùng với single Face ID từng được coi là liều thuốc hữu hiệu dành cho những tâm hồn cô đơn giữa tháng ngày cách ly tưởng như là vô tận đầy tăm tối của dịch bệnh Covid-19. Rồi là còn đoạn nốt thú vị mang tên Strawberry mới ra mắt thì cũng ngọt ngào và yêu đời hơn so với Epic High is Here Vol. 2. Nhiều chuyên gia cho rằng đây chính là cách để Epic High thể hiện là bản thân đã trở lại cùng với những màu sắc yêu đời hơn, bỏ qua những tháng ngày khó khăn của những năm trở lại đây và hướng đến một tương lai thú vị, tươi mới, nhiều trải nghiệm hơn. Chứ lúc nào cũng như trong bài I Hated Myself thì đúng là suy. Âm nhạc Epic High vì thế cũng được nhiều khán giả nhận định là luôn nhấn mạnh vào cảm giác của từng cá nhân, khiến khán giả bị sốc thì mình nhận ra là mình đã từng trải qua mọi thứ mà các thành viên đã chia sẻ trong bài hát của họ. Cảm giác được thấu hiểu, được yêu thương và kết nối với bản thân là quyền năng mà chỉ riêng Epic High mới tạo được. Nhiều người nhận định là phải có bộ não cùng EQ vượt trội của Tablo, sự sâu sắc nhạy cảm của Mithraeun và tâm hồn nghệ sĩ của DJ Tugas thì hip hop Hàn mới có thể sản sinh ra một tập thể vĩ đại đến như vậy. Nhưng thực tế thì tôi khá đồng tình với những bình luận về việc là tình bạn giữa ba thành viên cùng sự chấp nhận của họ dành cho nhau mới chính là bài học thú vị mà ai cũng cảm thấy được chia sẻ và ấm áp. Kiểu nó sẽ không mang nghĩa một cậu trai emo trong cuốn sách Blue Notes hay là Piece of You từng miêu tả lại có thể trở nên đáng yêu và tự hào khi đứng cạnh những người anh em của mình đến thế. Hy vọng trong thời gian tới thì các ông chú sẽ ra nhiều thêm nhạc mới, sống thật hạnh phúc và Tugas sẽ sớm hạ được đối thủ truyền kiếp của mình, trở thành idol Hàn Quốc được yêu thích nhất giới trẻ. Hẹn các chú ở Hà Nội nữa thì là Stong. Và đó là những thông tin mà đội ngũ Nhi Đồng Thổi Tai thu thập và góp nhặt được. Nếu mà có gì chưa đúng hoặc cần bổ sung thì mọi người hãy để lại bình luận ở phía dưới và góp ý cho chúng tôi. Rất là vui vẻ. Đừng quên đăng ký hệ thống kênh của Nhi Đồng Thổi Tai để không bỏ lỡ bất kỳ video nào. Xin chào và hẹn gặp lại.